Pan chóp màn iPhone 12 Pro Max. Nỗi đau của rất nhiều anh em thợ. Fix chóp màn hình iPhone 12 Pro Max mà không cần câu dây, không hao pin, không nóng máy. Đẹp lung linh các bạn nhé. Đây là pan mà các anh em thò đau đầu. Anh em không cần quá lo, hãy đến iPhone chỉ mất 400 cành thôi. Màn đẹp lung linh trở lại. Trước đây các bạn có thể vứt chiếc màn zin của mình đâu đó. Bây giờ có thể nhắc lại và gửi đến iPhone bạn nhé. Bây giờ không cần bỏ ra 3 triệu cho chiếc màn zin, 1,5 triệu cho chiếc màn linh kiện, mà còn phải mang chữ màn hình linh kiện to tướng.